Tháng 6 này có gì? Sự kiện đặc biệt từ VietCAD. Bạn đã sẵn sàng? Nơi cộng đồng thiết kế, xây dựng gặp nhau. Revit 2027 mở ra một workflow mới, nhanh hơn, thông minh hơn, với sức mạnh từ AI. Autodesk Forma đang định hình lại cách chúng ta ra quyết định, ngay từ giai đoạn đầu dự án. Phương án này tối ưu không gian rất tốt. Đúng vậy, và nó còn giúp chúng ta tiết kiệm chi phí nữa. Đừng bỏ lỡ cơ hội cập nhật tương lai trong thiết kế xây dựng và mang về những phần quà giá trị tại sự kiện VietCAD.